Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 10 tháng 9. Trong bản tin hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Trung Quốc tiếp tục áp dụng chiến dịch vùng xám uy hiếp Đài Loan khi điều động 4 máy bay quân sự tiến vào vùng nhận dạng phòng không IDIZ của hòn đảo, đánh dấu lần xâm nhập thứ 7 trong tháng này. Trung Quốc càng hung hăng, Đài Loan càng ráo riết nâng cao năng lực quân sự để chuẩn bị cho một cuộc xung đột vũ trang tiềm tàng. Hôm 9 tháng 9, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã chủ trì lễ hạ thủy tàu hộ tống Tháp Giang, được mô tả là sát thủ hàng không mẫu hạm. Đài Loan không chỉ bị áp lực bủa vây từ chiến dịch vùng xám của Bắc Kinh, mà hòn đảo cũng đang phải rèn thần kinh thép trước những màn phô trương uy lực rầm rộ của Trung Quốc. Chuyên gia cảnh báo rằng Đài Loan cần phải khéo léo, tế nhị trong việc đối phó với các hoạt động quân sự của Trung Quốc trong khu vực. Nhật Bản gần đây tích cực nâng cao quan hệ với Đài Loan nhằm hiệp đồng tác chiến chống lại âm mưu bành trướng lãnh thổ của Trung Quốc. Cơ quan ngoại giao của Đài Loan đã hoan nghênh tinh thần này và cam kết hợp tác chặt chẽ với người bạn cùng chỉ hướng Tokyo để duy trì trật tự quốc tế. Một số tin tức đáng chú ý khác, Mỹ-Nga bắt tay dàn xếp căng thẳng ở Trung Đông. Nga dẫn đầu khối liên minh tập trận chống khủng bố ở Trung Á. Pakistan viện trợ nhân đạo cho Afghanistan. Vương quốc Anh thông qua kế hoạch buộc thuyền di cư quay trở lại Pháp. Trong khi đó, Pháp yêu cầu Anh phải tuân thủ cam kết đối với thuyền vượt biên. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Trung Quốc tiếp tục áp dụng chiến dịch vùng xám uy hiếp Đài Loan. Hôm 10 tháng 9, Bắc Kinh đã điều động 4 máy bay quân sự tiến vào vùng nhận dạng phòng không IDIZ của hòn đảo, đánh dấu lần xâm nhập thứ 7 trong tháng này. Cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết đã phát hiện 2 chiến đấu cơ Thẩm Dương Su-16 và một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân PLA-AF tiến vào góc Tây Nam của IDIZ Đài Loan vào sáng nay ngày 10 tháng 9. Vào chiều cùng ngày, có thêm một máy bay tác chiến chống ngầm Y-8 cũng xâm phạm không phận phía Tây Nam hòn đảo. Đáp lại, Đài Loan đã điều động chiến đấu cơ, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không theo dõi các máy bay của PLA-AF. Các cuộc xuất kích lần này đánh dấu ngày thứ 6 liên tiếp Bắc Kinh đưa máy bay quân sự của mình vào không phận Đài Loan chỉ trong đầu tháng 9. Trước đó, Trung Quốc đã điều động một đội quân hùng hậu với loạt các máy bay do thám, chiến đấu cơ và máy bay ném bom. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào IDIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam. Theo dữ liệu của M&D, trong năm nay, máy bay Trung Quốc đã bị phát hiện trong IDIZ của Đài Loan 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần vào tháng 1. Trung Quốc càng hung hăng, Đài Loan càng ráo riết nâng cao năng lực quân sự để chuẩn bị cho một cuộc xung đột vũ trang tiềm tàng. Hôm 9 tháng 9, nhà lãnh đạo Thái Anh Văn đã chủ trì lễ hạ thủy tàu hộ tống Tháp Giang được chế tạo bằng công nghệ nội địa. Đây là chiếc đầu tiên trong số 6 tàu có khả năng phòng không, được mô tả là sát thủ hàng không mẫu hạm. Tàu Tháp Giang đã hoàn thành 9 tháng được thử nghiệm và huấn luyện trong các nhiệm vụ chuyên biệt. Con tàu có khả năng tàng hình và mang tên lửa chống hạm. Nó đã được trang bị hệ thống tên lửa Sea-Watch 2 do Viện Khoa học và Công nghệ Chung Sang Đài Loan phát triển. Sea-Watch 2 là tên lửa phòng không tầm trung dẫn đường bằng radar chủ động, đã hoàn thành thử nghiệm vào đầu năm nay. Nó có thể tấn công đồng thời tên lửa chống hạm và các mối đe dọa từ máy bay. Bà Thái Anh Văn nói rằng việc tàu Tháp Giang đi vào hoạt động được xem như chắp thêm cánh cho hổ, tăng cường sức mạnh cho lực lượng hải quân trong nỗ lực bảo vệ lãnh thổ. Theo thông tin do Hải quân cung cấp, tàu Tháp Giang đạt tốc độ tối đa 40 hải lý trên giờ, dài 65 m và rộng 14,8 m, được sản xuất tại nhà máy đóng tàu Lung Thia ở thị trấn Suao của Di Lan, Đài Loan. Đài Loan không chỉ bị áp lực bủa vây từ chiến dịch vùng xám của Bắc Kinh, mà hòn đảo cũng đang phải rèn thần kinh thép trước những màn phô trương uy lực rầm rộ của Trung Quốc. Mới đây, một báo cáo quân sự của Nhật Bản đã chỉ ra rằng Trung Quốc đang điều nhiều tàu chiến ra ngoài khơi bờ biển phía đông của Đài Loan. Trước động thái mới của Bắc Kinh, chuyên gia quân sự Đài Loan Lưu Ly Si đã nói rằng hòn đảo và các nước láng giềng phải nỗ lực thúc giục Trung Quốc bình thường hóa các hoạt động quân sự ở trong khu vực. Cụ thể, bài báo cáo của Nhật cho biết các tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường của Trung Quốc là Sibo và Hàng Châu đều đã đi qua eo biển Miyako vào ngày 3 tháng 9. Hai con tàu đó sẽ nhập nhóm với tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường loại 052C là Trịnh Châu, và cả ba tàu chiến sẽ cùng di chuyển qua vùng biển giữa Đài Loan và đảo Yonaguki của Nhật Bản.
Ông Lu trích dẫn nội dung trên tờ báo Sankei Shimbun rằng Hải quân Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc BLAN đã triển khai một con tàu ở chế độ chờ sẵn 24/24 giờ giữa đảo Yonaguni và quận Di Lan phía đông Đài Loan. Chính phủ Nhật Bản coi sự hiện diện của con tàu là hành động làm gia tăng căng thẳng quân sự và đang tiếp tục phân tích ý đồ của Bắc Kinh. Theo Sankei Shimbun, BLAN cũng đã thường xuyên sử dụng 2 tàu chiến đến vị trí gần vĩ tuyến 27 phía bắc quần đảo Senkaku. Trước sức ép ngày càng tăng từ bên kia eo biển, ông Lu cảnh báo rằng Đài Loan cần phải khéo léo, tế nhị trong việc đối phó với các hoạt động quân sự của Trung Quốc trong khu vực. Ông cũng nói rằng vẫn chưa rõ liệu hòn đảo có điều động thêm lực lượng hải quân và không quân đến bờ biển phía đông để duy trì khả năng sẵn sàng chiến đấu hay không, vì cuộc tập trận quân sự Hán Quang 37 dự kiến sẽ bắt đầu vào tuần tới. Thời gian qua, Nhật Bản đã tích cực nâng cao quan hệ với Đài Loan nhằm hiệp đồng tác chiến chống lại âm mưu bành trướng lãnh thổ của Trung Quốc. Trong tuần này, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishinobu và thành viên Hạ viện Sato Masahisa đều bày tỏ rằng Tokyo cần phải theo dõi sát sao những diễn biến ở Đài Bắc. Hôm 7 tháng 9, ông Kishi cho biết vì Đài Loan và Nhật Bản là những nước láng giềng gần gũi nên Nhật Bản không thể đứng ngoài những vấn đề liên quan đến Đài Loan. Số phận của Đài Loan rất quan trọng đối với an ninh của Nhật Bản, ông nói. Sau đó một ngày, hôm 8 tháng 9, ông Sato, người đứng đầu bộ phận đối ngoại của Đảng Dân Chủ Tự do LDP, Nhật Bản cho rằng 6 năm tới sẽ là khoảng thời gian quyết định liệu Trung Quốc có hiện thực hóa âm mưu thôn tính Đài Loan hay không. Ông cảnh báo nếu Bắc Kinh tấn công Đài Bắc thì tỉnh đảo Okinawa của Nhật Bản có khả năng cũng sẽ bị xâm lược vì những lý do chiến lược. Đáp lại sự quan tâm của phía Nhật Bản, Cơ quan Ngoại giao Đài Loan MOFA cho rằng Đài Loan là một trung tâm quan trọng trong chuỗi đảo đầu tiên của Đông Á và đóng một vai trò trọng yếu cho sự ổn định và thịnh vượng của khu vực. Cơ quan này khẳng định Đài Bắc sẽ hợp tác chặt chẽ với Tokyo và những người bạn cùng chí hướng khác để bảo vệ các giá trị dân chủ và trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Đài Loan và Nhật Bản có quan hệ gần gũi và hữu nghị, chia sẻ các giá trị cơ bản như tự do, dân chủ, nhân quyền và pháp quyền, đồng thời có quan hệ kinh tế, thương mại và trao đổi nhân sự chặt chẽ, MOFA nhấn mạnh. Chuyển sang điểm nóng tại khu vực Trung Đông, căng thẳng giữa Israel và Palestine vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Hai ông lớn Mỹ-Nga đã sẵn sàng can thiệp để gợi mở một tiến trình hòa bình cho hai quốc gia ở dải Gaza này. Cụ thể, hôm 9 tháng 9, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nói rằng Moscow nhận thấy Washington đã sẵn sàng nối lại công việc còn dang dở của Bộ tứ Trung Đông, Nga, Mỹ, EU và Liên Hợp Quốc. Chúng tôi muốn tổ chức một cuộc họp ở cấp bộ trưởng của Bộ tứ Trung Đông. Các đặc phái viên của các quốc gia trong Bộ tứ đã hội đàm vài tháng trước. Tất cả đều đồng thuận tiếp tục công việc, ông nói. Ông Sergei cho rằng, không giống như những người tiền nhiệm, chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã sẵn sàng trao đổi quan điểm về cách cộng đồng quốc tế có thể tạo đòn bẩy cho thỏa thuận giữa Israel và Palestine. Tuy nhiên, sau cùng chỉ có hai nước Israel và Palestine mới có thể giải quyết tất cả mâu thuẫn của nhau. Vị Ngoại trưởng khẳng định, Nga xem trọng việc tìm ra giải pháp vực dậy tiến trình hòa giải giữa Palestine và Israel theo hình thức đàm phán. Ở giai đoạn này, những người bạn Israel của chúng tôi đang tập trung vào các vấn đề kinh tế xã hội tồn tại ở Palestine. Chúng tôi cũng đóng góp vào công việc này và tất nhiên điều này là cần thiết để người dân Palestine cảm thấy tự tin hơn, ông Lavrov nói tiếp. Về khía cạnh chính trị trong vấn đề dàn xếp căng thẳng ở Trung Đông, cho đến nay chúng đã bị tạm dừng. Tuy nhiên, có nhiều lý do chúng tôi tin rằng điều quan trọng là phải nối lại các cuộc đàm phán với nhiều hình thức khác nhau. Một trong số đó là một cuộc đối thoại trực tiếp giữa Israel và Palestine. Moscow sẵn sàng tạo mọi điều kiện, bao gồm việc tổ chức đối thoại trên lãnh thổ Nga nếu các bên đồng ý, vị Ngoại trưởng khẳng định. Cũng liên quan đến Nga, lực lượng của Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO do Nga đứng đầu đã tổ chức cuộc tập trận vào hôm 9 tháng 9 nhằm chống lại mối đe dọa khủng bố tại thị trường bán Ideway gần thị trấn Balichi ở vùng Sikhun, Kyrgyzstan. Được biết, lực lượng chung của Kazakhstan, Kyrgyzstan, Nga và Tajikistan đã thực hiện một chiến dịch trên bộ với sự hỗ trợ của lực lượng không quân. Ông Anthony Sidorov, người đứng đầu Bộ Tham mưu của CSTO nói, cần phải luôn ghi nhớ rằng tình hình ở Afghanistan không ổn định, do đó an ninh biên giới có thể bị đe dọa bất cứ lúc nào. Bộ Quốc phòng Nga cho biết cuộc tập trận bao gồm bắn thử nghiệm hệ thống phòng không S-300 trong một cuộc mô phỏng tấn công vào các cứ điểm. Đây là cuộc tập trận thứ 3 của Nga gần biên giới Afghanistan trong tháng này. Vào tháng tới, CSTO sẽ tổ chức một cuộc tập trận khác ở Kyrgyzstan, nơi có một căn cứ không quân của Nga. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu tuần trước cho biết Moscow sẽ hợp tác chặt chẽ hơn với các thành viên CSTO vì việc Mỹ rút lực lượng khỏi Afghanistan đã làm gia tăng rủi ro cho an ninh khu vực. Nỗi lo của thế giới đối với Afghanistan không chỉ xoay quanh chủ nghĩa khủng bố mà còn liên quan đến nguy cơ xảy ra cuộc khủng hoảng nhân đạo. Nhiều nước đang tăng cường cung cấp viện trợ để cứu người dân ở đất nước loạn lạc khỏi cảnh đói kém.
Hôm 9 tháng 9, một máy bay quân sự của Pakistan chở hàng cứu trợ bao gồm bột mì, dầu ăn và thuốc đã hạ cánh xuống sân bay Kabul. Theo Đại sứ quán Pakistan tại Afghanistan, Mansour Ahmad Khan, đây là chuyến bay đầu tiên trong một loạt các chuyến bay cứu trợ được lên kế hoạch. Những chuyến hàng tiếp theo sẽ đến Kandahar và Khost trong những ngày tới. Ông Khan nói thêm rằng hàng hóa được quyên góp bởi các tổ chức nhà nước và cả tư nhân cũng như các nhóm từ thiện. Liên Hợp Quốc cho biết Afghanistan có nguy cơ rơi vào cuộc khủng hoảng nhân đạo do thực phẩm và các nguồn viện trợ khác sắp cạn kiệt. Lực lượng Hồi giáo Taliban đã lật đổ chính quyền do phương Tây hậu thuẫn và giành quyền cai trị ở Afghanistan vào tháng trước sau 2 thập kỷ chiến đấu. Hôm 7 tháng 9, lực lượng này đã tuyên bố thành lập chính phủ lâm thời với đa số là thành viên của Taliban. Động thái này khiến cộng đồng quốc tế vô cùng quan ngại. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Ngoại trưởng Iran đã hội đàm với người đồng cấp Qatar vào hôm 9 tháng 9, trong bối cảnh các cuộc đàm phán để khôi phục một thỏa thuận hạt nhân năm 2015 giữa Tehran và Washington đang đi vào ngõ cụt. Hôm 8 tháng 9, Iran đã cảnh báo các quốc gia phương Tây không nên khiển trách nước này tại Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế của Liên Hợp Quốc, sau khi các báo cáo mới nhất của cơ quan này cho thấy Tehran đang ra sức cản trở các cuộc thanh tra. Trong khi đó, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken cho rằng đã hết thời gian để Iran khôi phục thỏa thuận với các cường quốc thế giới. Ngoại trưởng Qatar Anthony đã lưu lại Tehran vài ngày sau khi ông Blinken thăm quốc gia Ả Rập Vùng Vịnh, nước này có quan hệ tốt với Iran. Truyền thông Iran đưa tin, trong cuộc hội đàm với ông Sergei Mohammed, Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian đã kêu gọi hai nước thúc đẩy quan hệ thương mại. Ông cũng nhắc lại quan điểm của Tehran chỉ ủng hộ chính phủ Afghanistan, đảm bảo đầy đủ sự hiện diện của mọi đảng chính trị ở Afghanistan và tuyệt nhiên không đề cập đến vấn đề thỏa thuận hạt nhân. Được biết, các cuộc đàm phán gián tiếp giữa chính quyền của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và Iran về việc quay trở lại, tuân thủ thỏa thuận hạt nhân đã bị gián đoạn kể từ khi Tổng thống Iran Ebrahim Raisi, một người theo đường lối cứng rắn chống phương Tây, nhậm chức vào ngày 5 tháng 8. Trong khi đó, Qatar đã nổi lên là trung gian hòa giải chính giữa Taliban và các nước phương Tây sau cuộc rút quân hỗn loạn của Hoa Kỳ khỏi Afghanistan. Trong khi đó, Pháp Anh đang bất đồng gay gắt xoay quanh vấn đề làn sóng di cư. Việc băng qua eo biển Manche đang trở nên nguy hiểm hơn đối với những người đang nỗ lực tìm kiếm một cuộc sống mới ở Anh, do London đã phê duyệt kế hoạch từ chối các tàu thuyền chở người di cư đến bờ biển của nước này một cách bất hợp pháp. Phát ngôn viên của Thủ tướng Boris Johnson cho biết, chính phủ đang xem xét các biện pháp an toàn và hợp pháp để buộc tàu thuyền vượt biên từ Pháp ra khỏi vùng biển của nước này. Các quan chức biên giới sẽ được đào tạo để thực thi chiến thuật mới, tuy nhiên họ sẽ chỉ áp dụng khi nhận thấy an toàn. Nhiều tổ chức từ thiện đã kịch liệt phản đối quyết định này. Động thái mới của Anh Quốc có nguy cơ làm sâu sắc thêm rạn nứt mối quan hệ ngoại giao của nước này với Pháp trong việc đối phó với lượng người vượt qua eo biển Manche. Cho đến nay, hàng trăm chiếc thuyền nhỏ đã cố gắng đi qua một trong những tuyến đường vận chuyển nhộn nhịp nhất thế giới. Mùa hè năm nay chứng kiến số lượng người vượt biên kỷ lục. Tháng 8 vừa qua, giới chức đã ghi nhận ít nhất 482 người di cư chỉ trong một ngày. Đáp lại hôm 9 tháng 9, Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gerald Darmanin cho biết ông đã nói rõ với người đồng cấp Anh Priti Patel rằng Vương quốc Anh phải tuân thủ các cam kết của mình đối với những người di cư cố gắng vượt qua eo biển Manche để đến Anh. Ông Darmanin phản đối kịch liệt kế hoạch từ chối các thuyền chở người di cư của London. Pháp sẽ không chấp nhận bất kỳ hành vi nào đi ngược lại luật hàng hải và sẽ không chấp nhận bất kỳ hành vi tống tiền nào, ông Darmanin viết trên Twitter. Trong khi đó, bà Patel đã khẳng định với người đồng cấp Pháp rằng việc ngăn chặn những người vượt biên từ Pháp trên những chiếc thuyền nhỏ là ưu tiên số 1 của bà. Vào tháng 7, Pháp và Anh đã đồng ý điều động thêm cảnh sát và đầu tư vào công nghệ, cảnh báo sớm để ngăn chặn các vụ băng qua eo biển Manche. Nhờ vậy, cảnh sát Pháp đã tịch thu nhiều xuồng ba lá hơn trước, nhưng họ báo cáo là không thể nào ngăn chặn được toàn bộ các vụ vượt biên. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.